Có những lúc, mình tưởng mình đang đi tìm sự bình yên, nhưng thật ra, mình chỉ đang đi tìm một thứ để đăng lên mạng xã hội. Video này không phải để nói về nhiếp ảnh, cũng không phải để nói về thiên nhiên. Tôi chỉ muốn kể lại một buổi sáng ở Hồ Trị An, nơi tôi phát hiện ra, có thể nhiều năm nay, tôi chưa từng thật sự biết thế nào là ở yên. Và điều đáng sợ nhất là, tôi từng nghĩ mình đang sống rất chân thật. Trời hôm đó hơi lạnh, kiểu lạnh rất nhẹ của sáng sớm, không đủ để rét, nhưng đủ để người ta muốn đứng yên lâu hơn một chút. Tôi chạy xe từ rất sớm xuống Hồ Trị An, chiếc ba lô quen thuộc, và cũng đầy đủ đồ nghề để chụp hình, quay phim về chim và phong cảnh, gồm máy ảnh, pin dự phòng, khăn lau và các phụ kiện khác. Tôi nói với bản thân rằng, hôm nay mình sẽ đi thư giãn, đi đến gần thiên nhiên hơn, đi để hít thở không khí trong lành, đi để đầu óc nhẹ lại. Nghe rất đẹp, rất đúng kiểu một người đang cố sống chậm. Nhưng lúc dựng chân máy xuống bãi cỏ cạnh hồ, tôi đã mở điện thoại ra gần như ngay lập tức. Tôi xem thời tiết, xem mạng xã hội, xem bài đăng cũ của mình. Rồi tôi nghĩ, nếu hôm nay chụp được một tấm đẹp thì rất tốt. Chỉ là một suy nghĩ nhỏ thôi. Nhưng càng về sau, tôi càng thấy nó không nhỏ chút nào. Mặt hồ sáng hôm đó rất rộng. Nước gần như đứng im. Thỉnh thoảng có tiếng chim bay ngang. Tiếng cánh đập rất nhanh rồi mất hút. Tôi bắt đầu đi quanh mép hồ để tìm những góc chụp hình và quay phim đẹp. Nhưng càng đi tôi càng sốt ruột. Tôi thấy chim, nhưng quá xa. Tôi thấy ánh sáng đẹp, nhưng không đúng hướng. Tôi thấy một khoảnh khắc khá hay. Nhưng lúc giơ máy lên thì con chim đã bay mất rồi. Mới trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Mà trong đầu tôi đã bắt đầu khó chịu. Tôi đổi vị trí liên tục. Đứng chỗ này vài phút. Lại đi. Ngồi xuống chưa lâu. Lại đứng dậy. Tôi cứ làm như mình rất bận. Nhưng thật ra, không có gì xảy ra cả. Có lúc tôi còn mở lại album ảnh cũ trong điện thoại, zoom vào những tấm trước đây mình từng chụp đẹp, nhìn số lượt thích, nhìn bình luận, rồi vô thức nghĩ, không biết hôm nay có chụp được tấm nào hơn vậy không? Tôi không muốn thừa nhận điều này. Nhưng lúc đó, tôi không còn đi ngắm thiên nhiên nữa. Tôi đang đi săn một cảm giác được công nhận, được thấy bản thân mình có giá trị, muốn chụp được con chim ở khoảnh khắc đẹp. Trong đầu tôi bắt đầu mang máng nhớ về một cái gì đó. Tôi nhận ra mình có tâm sĩ diện, muốn được người khác công nhận và khen ngợi trên trang mạng xã hội của mình. Lúc đó, có một người đàn ông ngồi câu cá gần tôi. Anh ta mặc áo dài tay cũ, đội nón lưỡi chai bạc màu, không máy ảnh, không điện thoại cầm tay, chỉ ngồi, rất yên, cần câu gần như không động đậy, mà anh ta cũng không động đậy. Ban đầu tôi không để ý nhiều, nhưng khoảng hơn nửa tiếng sau, tôi bắt đầu khó chịu vì một điều rất kỳ lạ, rằng anh ta vẫn ngồi yên như cũ, trong khi tôi thì đi qua đi lại, kiểm tra ảnh, xem điện thoại, đổi lens, canh sáng, ngồi xuống, đứng lên. Tôi nhìn anh ta, rồi nhìn lại mình. Tự nhiên tôi thấy, mình rất ồn ào, không phải bên ngoài, mà là bên trong nội tâm của mình. Điều khiến tôi khó chịu nhất, không phải vì anh ta bình thản, mà vì tôi nhận ra, anh ta không cần câu được cá, để buổi sáng đó trở nên có ý nghĩa. Còn tôi cần một tấm ảnh đẹp, để tôi cảm thấy rằng chuyến đi này đáng giá. Tôi từng nghĩ mình sống khá đơn giản, ít nhất là so với trước đây.
Tôi không còn thích khoe khoang quá nhiều. Không còn muốn hơn thua công khai. Tôi nghĩ mình đã thay đổi, nhưng buổi sáng hôm đó, tôi nhìn thấy một thứ vẫn còn nằm rất sâu bên trong mình. Đó là tôi vẫn đang âm thầm dùng cái nhìn, cái bình luận của người khác để đo giá trị bản thân của chính bản thân mình. Tôi nói mình đi chụp chim để thư giãn. Nhưng nếu không có ảnh đẹp, tôi bắt đầu thấy bực. Tôi nói mình yêu thiên nhiên. Nhưng nếu chuyến đi không có thành quả, tôi lại thấy mình hụt hẫng. Tôi nói mình muốn sống chân thật. Nhưng thật ra, một phần trong tôi vẫn luôn muốn được người khác nhìn thấy. Tôi muốn được công nhận. Muốn được khen những con chim chụp đẹp. Và muốn có cảm giác rằng cuộc sống của mình cũng đáng ngưỡng mộ. Điều đau nhất là tôi không nhận ra điều đó ngay. Nó núp dưới những thứ rất đẹp. Đó là những cái gọi là đam mê, là nghệ thuật, là cảm hứng sống, và là người yêu thiên nhiên. Những điều này nghe thì đều rất đúng. Chỉ có điều, bên dưới những thứ đó, vẫn còn một cái tâm rất muốn chứng minh bản thân. Muốn được người khác công nhận. Muốn được người khác khen ngợi. Có một điều khác làm tôi sợ hơn. Tôi nhận ra rằng mình không chịu nổi sự trống rỗng. Chỉ cần vài phút không có gì xảy ra, tôi lập tức tìm thứ gì đó để lấp vào. Cầm điện thoại, mở ảnh cũ, xem lại phút Tết, kiểm tra tin nhắn. Và thậm chí có lúc tôi dung ống kính vào khoảng không trước mặt, chỉ để tay mình có việc làm. Nghe rất buồn cười. Nhưng đó là thật. Tôi nhớ lúc nhìn người đàn ông kia ngồi yên. Trong đầu tôi xuất hiện một câu. Nếu mình ngồi như vậy chắc chịu không nổi. Câu nói đó làm tôi giật mình. Vì tôi nhận ra, một người không chịu nổi sự yên tĩnh thường là một người đang rất bất an bên trong. Nhiều năm rồi, tôi luôn nghĩ mình đang cố gắng phát triển bản thân, dạy người này người khác, làm video, học hỏi mỗi ngày, đi quay, đi chụp, lúc nào cũng làm gì đó. Nhưng có thể, một phần trong tôi chỉ đang sợ phải đối diện với chính mình. Đó là sợ cảm giác mình bình thường, sợ mình không đặc biệt, và sợ cuộc sống mình không có gì đáng nói. Cho nên tôi luôn cần một thứ để chứng minh. Hôm nay mình có giá trị. Điều này rất khó nói ra. Nhưng tôi nghĩ, nếu không dám nói thật, thì mình sẽ không bao giờ thay đổi được. Đó là, có những lúc tôi làm điều gì đó đẹp, nhưng trong lòng lại mong được người khác nhìn thấy. Tôi quay cảnh bình minh, nhưng trong đầu tưởng tượng ra một thumbnail cho video. Tôi ngồi giữa thiên nhiên, nhưng lại nghĩ caption sẽ viết gì. Tôi nói mình muốn sống thật, nhưng vẫn lén nuôi một cảm giác rằng mình muốn được chú ý trong tu luyện. Có phải là tôi đang truy cầu tâm cầu danh không? Điều đáng buồn là cái tâm đó rất tinh vi. Nó không xuất hiện dưới dạng xấu xí. Nó xuất hiện dưới dạng là động lực. Nó khiến mình tưởng mình đang sống ý nghĩa. Cho đến khi một ngày, tôi ngồi cạnh một người đàn ông câu cá rất bình thường và phát hiện ra rằng người thật sự bình an thường không cần chứng minh gì cả. Khoảng gần trưa, ánh sáng bắt đầu gắt hơn, chim cũng ít dần. Tôi mở máy lên xem lại ảnh. Không có tấm nào tôi thấy thật sự hài lòng. Nếu là trước đây, có lẽ tôi sẽ rất khó chịu. Có thể cả đoạn đường về nhà, tôi sẽ rất nặng nề vì chuyến đi của mình. Nhưng hôm đó, tôi lại nhìn sang người đàn ông kia. Anh ta vẫn ngồi đó, không câu được con cá lớn, không thành tích, không vội vàng, chỉ ngồi nhìn mặt hồ.
Và lần đầu tiên trong buổi sáng hôm đó, tôi cảm thấy mình mệt. Mệt không phải vì đi nhiều, mà vì tôi đã sống quá lâu trong trạng thái luôn cần một kết quả, để cho phép bản thân mình được vui. Một lần nữa, cái tâm ủy khuất trong tôi xuất hiện, ngay chính trong những giây phút hôm đó. Tự nhiên tôi nghĩ, nếu hôm nay không có tấm ảnh nào đẹp, thì vấn đề sẽ ra sao? Nếu mình không đăng mạng xã hội, thì sao? Nếu chẳng ai biết mình đã dậy từ 4 giờ sáng để xuống hồ, thì sao? Buổi sáng này, có mất giá trị không? Tôi không trả lời được ngay. Vì thật lòng mà nói, một phần trong tôi vẫn thấy có. Đó mới là điều đau. Tôi nhận ra mình chưa tự do như mình tưởng. Cảm xúc của mình vẫn bị kéo đi bởi ánh mắt người khác rất nhiều. Nhưng chính khoảnh khắc nhận ra điều đó, lại là lúc tôi thấy nhẹ hơn một chút. Ít nhất, tôi đã thôi giả vờ với chính mình. Tôi nghĩ rất nhiều người ngoài kia cũng giống tôi. Chúng ta đi du lịch, nhưng lo chụp ảnh nhiều hơn cảm nhận những điều xung quanh. Chúng ta ăn một bữa ngon, nhưng tâm trí lại bận nghĩ sẽ đăng gì trên mạng xã hội. Chúng ta làm điều tốt, nhưng vẫn mong ai đó nhìn thấy giá trị của mình. Có những người nhìn bên ngoài rất tích cực, rất năng lượng, rất truyền cảm hứng, nhưng bên trong lại luôn mệt mỏi. Vì họ không dám dừng lại. Một khi dừng lại, họ sẽ cảm thấy trống rỗng. Xã hội bây giờ rất dễ khiến con người nghĩ rằng mọi khoảnh khắc đều phải có giá trị hiển thị. Một buổi sáng phải có ảnh đẹp mang về. Một chuyến đi phải có nội dung để đăng mạng xã hội. Một ngày sống phải có thành quả. Nếu không, người ta sẽ cảm thấy mình đang phí thời gian. Và có khi họ nghĩ là vô bổ. Nhưng có thể, rất nhiều điều đẹp nhất trong đời lại không tạo ra thứ gì để đăng cả. Với người đang câu cá kia, thời gian với họ như chậm lại, gần như đứng yên. Họ không chạy theo thời gian, họ ngồi trong thời gian. Còn tôi lúc đó thì, thời gian trở lên căng thẳng, luôn trong trạng thái sẵn sàng quay phim, chụp hình. Ánh sáng thay đổi từng giây, con chim có thể bay đi bất cứ lúc nào. Và tôi đang cố bắt lấy từng khoảnh khắc trước khi nó biến mất. Người câu cá có tâm trạng nhẫn nại, thiền định, có một sự buông bỏ rất đặc biệt ở đây. Tôi có cảm giác như họ đang lắng nghe thiên nhiên hơn là nhìn nó. Họ đang sống trong sự tĩnh lặng. Còn tôi lúc đó, tâm trạng thì hứng khởi để săn lùng vẻ đẹp. Mắt không nghĩ, đầu óc luôn tính toán về góc đẹp, ánh sáng đẹp, bố cục hoàn hảo. Tôi bắt đầu hiểu ra rằng cái nhẫn của người câu cá là nhẫn người thường. Nếu là tôi có nhẫn như thế không? Tôi có ngồi câu cá để học cái nhẫn đó không? Tôi nghĩ là tôi không học cái nhẫn đó. Vì sao? Vì tôi sẽ không câu cá. Từ hôm đó, tôi bắt đầu tập một điều rất nhỏ. Khi đi đâu đó, có lúc tôi cố tình không quay phim, chụp hình. Chỉ ngồi, chỉ nhìn, và chỉ nghe. Ban đầu rất khó. Tay vẫn muốn cầm điện thoại. Đầu vẫn muốn nghĩ nội dung đăng mạng xã hội. Nhưng tôi bắt đầu nhận ra, khoảnh khắc thật sự chạm vào mình thường là lúc mình quên mất chuyện phải ghi lại nó. Tôi cũng bắt đầu tập làm một việc khác. Đó là khi làm điều gì tốt đẹp, tôi tự hỏi, nếu không ai biết chuyện này, mình còn muốn làm không? Câu hỏi đó rất đau. Vì nhiều lần, tôi thấy bản thân im lặng. Nhưng ít nhất, bây giờ tôi nhìn thấy nó rồi.
Tôi không còn muốn sống bằng cách liên tục tô đẹp hình ảnh của mình nữa. Tôi muốn tập sống thật hơn. Dù chậm, dù còn rất nhiều thứ chưa bỏ được. Có thể tu luyện thật sự. Không phải là cố tỏ ra thanh cao, mà là dám nhìn thấy những thứ rất không đẹp trong mình, mà không chạy trốn nó. Có những người cả buổi sáng không câu được con cá nào, nhưng lòng họ vẫn yên. Còn có những người chụp được rất nhiều ảnh đẹp, mà trong lòng vẫn luôn thiếu một thứ gì đó. Bạn có từng chụp hình nhiều để đăng lên mạng xã hội chưa? Bạn có từng nghĩ cái nhẫn của mình và cái nhẫn của người câu cá chưa? Với tôi, phong cảnh và môi trường sống hàng ngày luôn mang lại cho tôi những giây phút để nhìn lại mình, để mình hướng nội về bản thân, để nhìn thấy những điều mình nghĩ và mình làm. Và đó cũng chính là mục đích của kênh Hành trình tu luyện muốn gửi đến bạn. Cảm ơn bạn đã xem video này. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.